tuyệt vời bởi vì ngày nào cũng được mời bởi anh Minh Sang cực kỳ là nhiều năng lượng. Yeah, thank you, Minsan, and thank you, the organizer, to make sure that we have a proper meeting place. Cảm ơn anh Minh Sang cũng như là cảm ơn ban tổ chức để có thể đảm bảo rằng là chúng ta có một cái nơi thật sự là tuyệt vời để có thể bắt đầu buổi sáng. And we all know that this particular program comes with a diary systems. Và tất cả chúng ta đều biết được rằng là cái chương trình này của chúng ta nó đi cùng với cái cuốn nhật ký. And this particular system is meant to stimulate the ideas of getting you all to implement it. Tại sao nó lại có cái cuốn nhật ký này? Để cho nó có thể là kích thích các bạn để có thể thực hành, để có thể là làm những cái hệ thống. From the start is this that this is what we call develop. I have this whole performance loop. Vậy thì ngay từ cái thời điểm ban đầu ấy là tôi có cả cái vòng lặp hiệu suất. That begins with the mindset, to the attitude, to the profiling strategies, and all the way to the soft skills and the actions so that we can get a result. Từ đầu là cái tư duy, thái độ, sau đó là đến những cái hình mẫu, sau đó là đến những kỹ năng, hành động và xong cuối cùng là đạt được kết quả. So my strategy in this 21 day is to be able to create something, a systems or a process that you can remember or even excited enough to bring it back to your workplace or your business, to be able to share with as many people as possible. Vậy thì cái ý tưởng của tôi ngay từ thời điểm ban đầu đó chính là tạo ra một cái hệ thống 21 hệ thống để khiến cho các bạn thực sự là hào hứng để các bạn có thể là áp dụng và các bạn thậm chí còn đem về để có thể chia sẻ với những người đồng nghiệp, chia sẻ ở trong doanh nghiệp của mình. So I built the 21 systems within the performance loop. Và chúng ta sẽ có 21 cái hệ thống ở trong cái vòng lặp hiệu suất của chúng ta. And I focus a lot on the X factors of the leaders. Và bên cạnh đó tôi tập trung rất là nhiều về những cái nhân tố bí ẩn của cái người leader. Because I know that the leaders will eventually build and lead. Bởi vì tôi biết được rằng là cái người leader ấy cho đến cuối cùng thì người ta sẽ xây dựng và người ta dẫn dắt. And also I wanted to inspire you with the ideas of lean canvas. Và bên cạnh đó tôi cũng muốn truyền cảm hứng cho các bạn về cái ý tưởng của lean canvas. Because from a leader's perspective is that if you understand how business idea can be validated. Và nếu mà ở trong cái tầm nhìn của leader, nếu mà bạn hiểu được cách làm như thế nào để có thể những cái ý tưởng được thẩm định. You will be able to look at a product or a service, even you are not in business, all right, from a perspective of unique propositions and benefit to the customers. Thì kể cả là các bạn không có làm kinh doanh á, thì sau khi mà học xong cái đấy rồi, các bạn cũng hiểu được làm như thế nào để nhìn một cái sản phẩm và dịch vụ dưới một cái góc nhìn của cái đề xuất giá trị khác biệt. So the whole idea is that I always make assumptions that you all could learn from something that I have learned in my life. Và những cái ý tưởng của tôi đó chính là tôi phải có được một cái gì đó để dạy cho các bạn về những cái gì mà tôi đã được học ở trong cuộc sống. I have a great idea. Tôi có một cái ý tưởng tốt. I learned it from someone. Tôi học nó từ ai đó. I will try to speak to as many people as possible. Tôi sẽ cố gắng để có thể là nói cho càng nhiều người nhất có thể. They could be my customers, or they most likely they are people that are with me as my salespersons and manager and key people, to share about the idea to them. Những cái người đấy có thể là những cái người của tôi, những cái người đấy có thể là đồng nghiệp hoặc là những cái người bên dưới của tôi để tôi có thể chia sẻ cái ý tưởng đấy với họ. So I realized something very powerful after that. Và tôi mới nhận ra một cái điều cực kỳ là có sức mạnh sau đó. It may be just an idea. Nếu mà nó chỉ là cái ý tưởng. And when I share with this particular persons, my key people, or my customers, or my sales people. Vậy thì nếu mà tôi chia sẻ cái đấy đối với những cái người của tôi, đối với những cái người trong tổ chức, những cái người chủ chốt. They have reactions to what I share with them. Và họ sẽ có những cái phản hồi với những cái gì mà tôi chia sẻ với họ. And I realized that ideas is everywhere. Và tôi mới nhận thấy một điều rằng là cái ý tưởng ấy thì nó có ở khắp mọi nơi. But good idea is hard to find. Nhưng mà một cái ý tưởng tốt thì nó cũng khá là khó để tìm. What I mean by good idea is that I have an idea, I share with the person give me back some more ideas. Và cái ý tưởng của tôi ở đây có nghĩa là ở đây cái ý của tôi có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi mà tôi có một cái ý tưởng, tôi chia sẻ với người khác thì người ta sẽ cho tôi một số những cái phản ứng nhất định. And when the idea is a good idea, vậy thì nếu mà cái ý tưởng đấy là ý tưởng tốt,
the person's responded with more ideas. Thì những cái người kia người ta sẽ phản hồi lại bằng nhiều những ý tưởng hơn. Like they will tell me, hey Ken, let's implement this. Người ta sẽ nói với tôi rằng là này Ken, cùng thực hiện nó thôi. Let's organize a training to talk about it. Và có thể là mình tạo ra một cái buổi đào tạo để nói về cái này đi. Or in our Monday meeting, let's share with everyone. Hay là ở trong cái buổi họp thường xuyên vào thứ hai của mình chia sẻ về cái này với mọi người được không? To see how we can implement this. Và để có thể là xem để có thể làm như thế nào để chúng ta có thể thực hiện được. And one interesting thing that to do what I have done before is that the more that I do, the better presenter I will be. Và còn một cái điều nữa mà tôi học được đó chính là tôi càng làm nhiều thì tôi càng thuyết trình giỏi. The first time I presented the idea, it may not be so clear. Cái lần đầu tiên mà tôi thuyết trình về cái ý tưởng đấy thì nó thực sự là chưa có rõ ràng lắm. But when I keep on repeating it, Nhưng mà tôi cứ liên tục là lặp lại nó. I become more confident and I become, I can present the idea even better. Và tôi trở nên tự tin hơn, sau đó là tôi thuyết trình cái ý tưởng đấy một cách dễ dàng hơn. So the idea eventually from somebody else, like you would do it from me, Ken, and after a while when you start talking to people, the idea become your ideas. Và cái ý tưởng này ví dụ như chúng ta có thể là nhận được từ một ai đó, ví dụ như khi mà các bạn lắng nghe tôi ở đây, các bạn nhận được những ý tưởng của tôi, nhưng mà sau khi mà các bạn nói chuyện và các bạn bàn luận những cái đấy với những cái người của bạn ấy thì nó trở thành những ý tưởng của các bạn. Yes. So when the idea becomes yours, because you become more passionate because people are giving you good feedback. Và những ý tưởng đấy trở thành của các bạn trở nên là đam mê hơn bởi vì là những cái người ở xung quanh các bạn cho các bạn phản hồi. And when you realize that people start to buy in. Và khi mà mình nhận ra được rằng khi người ta bắt đầu mua, and people will start to implement too. Người ta cũng bắt đầu là người ta áp dụng nữa. So I treat every one of you like me as a leader. Vậy thì tôi coi tất cả các bạn ở đây như là tôi ấy, như là những cái người leader. Every idea that we learn. Mỗi cái ý tưởng mà chúng ta học. Right, and of course, whatever that I'm sharing with you is really an experience that I've been through. Và tất nhiên là những cái gì mà tôi chia sẻ với các bạn chắc chắn nó là những cái kinh nghiệm mà tôi đã đi qua. At least it works for me. Ít nhất là nó hoạt động tốt với tôi. And I hope and I believe that in large extent it will work for you. Và tôi thực sự hy vọng rằng là nó sẽ còn hoạt động tốt với các bạn nữa cơ. The only thing is that as you go through that 1 hour sessions with me, you would record it in your diary system. Và có một điều quan trọng đó chính là nếu mà các bạn đi qua 21 ngày cùng với tôi, các bạn phải ghi nó vào ở trong cái cuốn nhật ký. The diary systems are supposed to allow you to take the ideas, reflect on it, to ask yourself whether it works and how it could apply to your situation now. Và cái cuốn nhật ký đấy cho phép các bạn là thử nhìn vào trong những cái ý tưởng, những cái hệ thống mà chúng ta được học, sau đó phản ánh lại vào bản thân mình để xem liệu nó có nên liệu nó có hoạt động. And push you to think about the people that you want to apply with. Và nó cũng thúc đẩy các bạn để nghĩ về những cái người nào chúng ta nên áp dụng cùng với họ ở đây. And make you think about how you want to apply it. Và khiến cho bạn nghĩ cụ thể rằng là chúng ta sẽ áp dụng nó như thế nào. I believe this is the beginning of a good idea that you can build and bring it back to your organizations and implement it eventually. Và tôi biết rằng là đây sẽ là những cái bước đầu tiên khởi đầu cho đến cái việc mà bạn sẽ đem tất cả những hệ thống này để có thể là đem về được cho cái doanh nghiệp của bạn. And that is how I felt that you can make your 21 day with me here more effective. Thì đấy là cái lý do tại sao tôi cảm thấy rằng là bạn có thể sử dụng cái này để khiến cho cái 21 ngày của các bạn ở đây với tôi nó hiệu quả. Yes, there's a difference between productive and effective. Và nó cực kỳ là nó khác biệt giữa cái việc mà hiệu suất và hiệu quả. Productive is doing the right thing. Cái việc mà hiệu quả ấy, nó chỉ là làm được một điều đúng mà thôi. Well, fair enough, every one of you spending time with me every morning here is a productive thing to do, right? Và đúng vậy, nói một cách công bằng ấy là tất cả mọi người các bạn dành cái thời gian với tôi mỗi buổi sáng ở đây thì đây chính là chúng ta đang làm một cái việc mà nó sẽ có hiệu quả. Maybe you will be motivated. Có thể là các bạn được truyền động lực. Ken will be able to share with you some great ideas that make you feel that wow, for example, insurance business is a great career for me. Và Ken có thể là chia sẻ cho các bạn những ý tưởng thật là tốt. Có thể ví dụ như là một cái sự nghiệp về bảo hiểm nó cực kỳ là tốt đối với tôi chẳng hạn. Or maybe some ideas that you can bring back, you think that it's like wow,
if I can apply this in my sales business, it'll be damn great. Và có thể là một cái ý tưởng nào đó mà các bạn nghĩ rằng là ôi nếu mà cái này mà áp dụng được ở trong cái doanh nghiệp của tôi thì cực kỳ là tuyệt vời. But my view today is that it's not just about doing the right thing. Nhưng mà cái tầm nhìn của tôi ngày hôm nay đó chính là không chỉ là làm một cái điều đúng đắn đâu. The more important thing is doing the right thing right. Còn một cái điều đúng đắn hơn đó chính là chúng ta phải làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. We must always focus on doing the right thing right. That means getting two right. Chúng ta phải làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn, có nghĩa là chúng ta phải có hai cái điều đúng đắn ở đây. In the 21-day program is about spending time with me, sacrificing a little bit of your sleep. Và ở trong cái 21 ngày này, chúng ta sẽ dành một số thời gian với nhau, hy sinh một số những cái khoảng thời gian mà thường là chúng ta sẽ ngủ. We have done the right thing. Và đúng vậy, chúng ta đã làm cái điều đúng đắn rồi. But in order to do the right thing right is to use your diary system. Nhưng mà để có thể làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn đó chính là chúng ta phải sử dụng cái hệ thống nhật ký. Yes, because we were so concerned about this COVID situation that not able to deliver the diary to your doorsteps. Bởi vì là chúng tôi cực kỳ là lo lắng, bởi vì là ở trong cái thời Covid này không thể nào mà giao cái cuốn nhật ký đến tận cửa cho các bạn được. We are also even willing to send it to you by PDF copies. Thậm chí là chúng tôi còn sẵn sàng gửi cho các bạn cái bản PDF. So print it out or use it in every way that you can, please, so that you can do the right thing right. Thế nên là in nó ra và có thể là sử dụng nó để cho chúng ta có thể làm những cái điều đúng đắn và một cách đúng đắn. So you remember that 1 + 1 = 11, Và các bạn hãy nhớ rằng 1 + 1 = 11. So the more people that you share to, the more that you will turn these ideas into reality. Và chúng ta càng chia sẻ với nhiều người thì các bạn lại càng biến cái này thành một cái thực tế. Yeah, so with this, I want to go into today's sessions. Và với cái điều đó tôi muốn đi thẳng vào cái bài ngày hôm nay. Yeah, is everyone okay? Can you see the slides? Give me a high five, please. Và các bạn có ok không? Nếu mà nhìn thấy slide rồi thì high five với tôi. Yeah, good. So today, our focus is about if you would have closed the sales. Và ngày hôm nay chúng tôi tập trung vào nếu mà các bạn đã chốt được sale rồi. Like me, we collected the money. Và giống như tôi ấy, là khi mà tôi thu được tiền. And now the customers are expecting you to deliver the services. Và bây giờ cái người khách hàng ấy, người ta mong chờ chúng ta để chúng ta có thể là đưa được những cái sản phẩm của chúng ta cho họ. Deliver the promise that you make to them. Và chúng ta phải giao chuyển cái lời hứa chúng ta cho họ. You know that this is the time where you can perform yourself, you can up your level, we call it. Và ở cái thời điểm này là các bạn có thể thể hiện bản thân và các bạn có thể là nâng cấp bản thân lên. You know, when we close the sales, we happily take the money and go back to the company. Some of you make the commissions. Và một số người nếu mà chúng ta có được cái đơn hàng, chúng ta sẽ chốt lấy được tiền, sau đó chúng ta đem về công ty, sau đó một số người trong chúng ta sẽ có được cái hoa hồng. If you have done well, you get a promotion. Và nếu mà các bạn làm tốt thì các bạn thậm chí là còn có một số những cái khoản khuyến khích. So it is time to go through the next process. Thế nên là nó cực kỳ quan trọng để có thể đi lên một cái quá trình nữa. You need to what I call service contract. Đó chính là cái mà tôi gọi là cái thực hiện hợp đồng. You need to fulfill the promises that you make during the sales process. Các bạn cần phải thực hiện tất cả những cái lời hứa mà các bạn đưa ra cho khách hàng ở xuyên suốt cái quá trình bán hàng. You have promised that the customers will be serviced. Các bạn hứa với người khách hàng rằng là người khách hàng sẽ được phục vụ. You got to make sure that he gets the benefits that you promised about. Thì các bạn phải đảm bảo rằng là anh ấy hoặc cô ấy có thể lấy được cái lợi ích mà bạn đã hứa. And how your solution would solve his problem. Và cái giải pháp của các bạn ấy nó giải quyết vấn đề của anh ấy như thế nào. Some of the leads that you close, they give you a chance. Even they don't think they need it at the moment, but they're willing to be open up. They pay you, they get into the program. Vậy thì có thể là một số những cái người ấy, người ta còn đưa cho bạn những cơ hội, thậm chí là người ta không có cái khoảng thời gian rảnh rỗi bây giờ, nhưng mà người ta cứ đưa tiền cho bạn, sau đó là các bạn đăng ký vào chương trình. For example, you have refer 21-day participants to this program. Vậy thì ví dụ như các bạn giới thiệu được một cái người tham gia vào trong chương trình 21 ngày của chúng ta. So my job and the organizer's job is to do a good training program. Vậy thì cái công việc của tôi cũng như là công việc của ban tổ chức đó chính là làm những cái chương trình đào tạo tốt. To make sure that the persons that comes in, like your colleagues, the people that you refer into this program,
will feel very excited and we are keeping up to the promises. Để có thể đảm bảo rằng là những cái người mà các bạn đăng ký vào chương trình ấy, người mà các bạn giới thiệu vào như là đồng nghiệp của các bạn hay là ai đó, thì đảm bảo rằng là chúng tôi đưa những cái sự đào tạo tốt nhất cho những cái người của bạn nữa. In the insurance business, you need to be able to bring the contract to your customer and explain. Và ở trong cái ngành bảo hiểm là ở trong những cái bước như thế này, chúng ta cần đem cái hợp đồng cho cái người khách hàng và giải thích cho họ. Right, to make sure that the beneficiary understand if anything happened to the policy holders or the contract holder, they will be covered. Và để cho họ hiểu được rằng là cái chỗ thụ hưởng này nó là như thế nào, nếu mà có điều gì xảy ra thì những cái phần trả lại các thứ nó là như thế nào. Or in whatever services that you do is that you got to make sure that at the end of providing the contract, the customers are very happy with it. Và cho đến cái cuối cùng của bất cứ cái sản phẩm nào mà chúng ta bán ấy, thì ở cuối hợp đồng chúng ta cần phải đảm bảo rằng là cái người khách hàng hạnh phúc với nó. So you realize that usually after you provide the service contract, you want to ask the customer, how do you feel? Vậy thì sau khi mà chúng ta thực hiện cái hợp đồng rồi, chúng ta muốn hỏi cái người khách hàng rằng là bạn cảm thấy như thế nào? Alright, when the customers feel happy, Khi mà cái người khách hàng cảm thấy hạnh phúc, this is the time that you got to take actions. thì đây là cái khoảng thời gian mà các bạn cần phải hành động. Take another very important action. Làm một cái hành động cực kỳ quan trọng khác, Is to ask for referral. đó chính là hỏi xin cái sự giới thiệu. So normally you realize that a lot of businesses, they want to ask customer feedback. Và bạn mới nhận ra một điều rằng là rất là nhiều những cái doanh nghiệp á, người ta muốn hỏi những cái feedback từ khách hàng. After you already fulfill your promises. Sau khi mà chúng ta đã thực hiện cái hợp đồng của mình. And you notice that actually the company take this very seriously. Và chúng ta mới nhận ra một điều rằng một số công ty người ta coi cái phần này cực kỳ là nghiêm túc. One is that they can improve their delivery. Và một cái điều ấy có thể là bởi vì người ta có thể sử dụng cái này để có thể là cải thiện được cái chất lượng phù hợp và phục vụ. And the next most important thing is to ensure that we get the customers to refer us more customers. Và còn một cái điều quan trọng hơn nữa là chính là người ta có thể làm cái điều này bởi vì là có thể khiến cho cái người khách hàng kia giới thiệu thêm khách hàng cho mình. You know that we used to have a lot of sales people. Và bạn biết không, tôi đã từng có rất là nhiều những cái người bán hàng. You know that they always got these problems of asking for referral. Người ta luôn luôn có những cái vấn đề khi mà hỏi xin cái sự giới thiệu. And I always tell them that it's not that you can't get the referral. Và tôi luôn nói với họ rằng là không phải là bạn không có lấy được sự giới thiệu đâu. It's because you don't know when to ask for referral leads. Chẳng qua là bạn không biết là khi nào thì chúng ta sẽ hỏi cho cái sự giới thiệu đấy thôi. And the best time to ask for referral is actually when the customers are very happy with the service. Vậy thì cái khoảng thời gian tốt nhất để có thể hỏi xin sự giới thiệu đó chính là khi mà cái người khách hàng người ta hài lòng, người ta vui vẻ với cái phục vụ của chúng ta. It is like you promise a lot of things and then you promise and you deliver it. I'm very happy. I respect you as a company, as a salesperson. Và ví dụ như là bạn hứa với tôi rất là nhiều điều nhưng mà sau đó là bạn cũng thực hiện toàn bộ với tôi luôn. Bạn làm được những cái điều mà bạn hứa thì tôi rất là tôn trọng bạn. And my feeling as a customer is like, okay, I'm really happy with it. I like the services and I think I can even refer you. Và bây giờ tôi là cái người bán hàng ấy, tôi là cái người mua hàng ấy, thì tôi cảm thấy rằng là ok, tôi rất là thích bạn thực hiện những cái gì mà bạn nói và tôi quyết định rằng là tôi có thể giới thiệu cho bạn. Only if you asked. Chỉ có khi nào mà bạn hỏi. There's a saying that ask you shall be given. Và có một cái câu nói rằng là cứ hỏi thì bạn sẽ được cho. Yeah, so asking for referral at this stage is very important. Thế nên là cái việc mà chúng ta hỏi xin cái sự giới thiệu ở trong cái giai đoạn này cực kỳ quan trọng. And the next thing is, of course, the next stage that you can ask for referral. Và tất nhiên là còn một cái giai đoạn nữa mà chúng ta có thể hỏi xin sự giới thiệu. Again, is when you put your customers into, we call it the CRM, Customer Relationship Management System. Lại một lần nữa chúng ta đặt những cái người khách hàng ở trong một cái hệ thống để quản trị mối quan hệ khách hàng. So in the customer's service system, usually you wanted to still qualify your customers. Vậy thì ở trong cái quản trị mối quan hệ khách hàng ở đây á, là chúng ta cũng muốn là phân loại lại cái người khách hàng của mình. You know, in a customer relationship management system is that usually you wanted to qualify your customers according to how you want to service the customers. Vậy thì ở trong cái phần quản trị mối quan hệ khách hàng, chúng ta sẽ phân loại cái người khách hàng theo cái cách là chúng ta muốn phục vụ từng cái người này như thế nào. For example, the banks. Ví dụ như là ngân hàng chẳng hạn. The people that the mass market that comes in and do a normal transaction, they'll leave. We call that
retail customers. Vậy thì những cái người mà hàng ngày đi đến ngân hàng á, những cái người mà đi đến ngân hàng làm những cái giao dịch nhỏ nhỏ thì những cái người đấy là những cái người khách hàng lẻ. So if the customer has got a certain deposit or saving that goes up to a certain level, vậy thì nếu mà một số những cái người khách hàng mà người ta có một số những cái khoản đặt cọc, hoặc là người ta có một số cái khoản ký gửi, hoặc là một số những cái khoản nhất định ấy, thì người ta lại ở trong một cái cấp bậc khác. maybe they'll call them the preferred customers. Thì những cái người ngân hàng có thể gọi những cái người này là cái khách hàng ưa thích chẳng hạn. And then there's one group where they call it private high net worth customers. Vậy thì còn một cái nhóm người nữa là những cái nhóm người mà người ta sẽ gọi là cái nhóm người mà giá trị cao, mạng lưới giá trị cao. These categories of customers will exceed like a certain amount. Và cái người ở trên cái tầm cao đấy là người ta có được một cái số lượng nhất định. Example, the private banking segments of Techcombank, for example. Ví dụ như là cái khu vực tư nhân, ngân hàng tư nhân của Techcombank chẳng hạn. They tell me that if you put in 50,000 US, và người ta nói với tôi rằng là nếu mà tôi đặt vô khoảng 50.000 đô, you will be treated with certain privileges like they will probably treat you different, like you don't need to queue downstairs, you can go straight to my office and I provide you personal service and thì người attention. ta nói với tôi rằng là chúng tôi có thể là nhận được một số những cái phần phục vụ đặc biệt, ví dụ như là tôi không cần đợi ở quầy lễ tân, thì một cái lần vào là tôi được đi vào cái phòng khác để tôi có thể là uống nước, người ta có thể là phục vụ tôi. Yeah, if you are $500,000 and above USD, và nếu mà các bạn có khoảng 1 triệu đô, nửa triệu đô trở lên, maybe when you travel around in Vietnam, I'll provide you with executive lounge. Và nếu mà bạn ví dụ như là bạn đi khắp nơi, bạn đi du lịch ở Việt Nam ấy, tôi có thể là đưa cho bạn một số những cái phần ưu đãi nhất định. So most businesses, you notice that in customer service, they do a good CRM policies. Vậy thì các bạn mới nhận thấy một điều rằng là những cái công ty mà tốt thì là người ta làm những cái quản trị khách hàng cực kỳ là tuyệt vời. They categorize their customers according to how much attentions they wanted to put and invest into this particular customers. Người ta phân loại những cái người khách hàng thành những cái nhóm khác nhau theo cái tiêu chí rằng là người ta muốn phục vụ cái người khách hàng này như thế nào. So in return, you got to ask yourself these questions. Vậy thì ngược lại, các bạn cần phải hỏi bản thân một câu hỏi. How do you intend to service your customer, people that have already bought from you? Làm như thế nào để chúng ta có thể phục vụ cái người khách hàng, những cái người mà đã mua hàng từ chúng ta? Maybe you should put it as like A, B, C, D, for example. Và có thể là chúng ta đặt ra là A, B, C, D. The A type of customer is somebody that you will call every day, for example. Cái người khách hàng hạng A ấy là cái người mà mình có thể là gọi cho họ mỗi ngày. Or you will once a month will make sure that you have lunch with him. Hoặc là có thể là một tháng một lần mình muốn là đi ăn trưa với anh ấy. And every time there's a new product that comes up, và mỗi lần mà có cái sản phẩm mới đến, you will always keep him informed, for example. Thì ví dụ như là mình luôn luôn là thông báo cho anh ấy chẳng hạn. And during birthday, you will send the birthday cake to him in person. Và bên cạnh đó ở cái ngày bên cạnh đó những cái ngày mà sinh nhật ấy, thì chúng ta cũng sẽ gửi những cái bánh sinh nhật cho anh ấy. Then the category B of customer is that you probably call them when they have birthday. Và ví dụ cái khách hàng hạng B ấy là bạn chỉ có gọi họ khi mà đến ngày sinh nhật. And once a month you will probably call him and ask him how is it? Is there any problem with the machine that I sold you? Và một tháng một lần mình sẽ gọi để có thể hỏi với anh ấy rằng là đây có vấn đề gì không, có cái vấn đề gì với cái máy mà tôi đưa cho bạn hay không. The customer C is you send him a birthday card, that's all. Còn những cái người khách hàng hạng C ấy là mình chỉ có gửi cho họ những cái thiệp chúc mừng sinh nhật thôi. The customer D is that you don't care. Và còn cái người hạng D ấy là mình không quan tâm. Because this guy always complain, you just don't care, or you just pass it to your colleagues to service. Bởi vì là cái người này người ta luôn luôn là phàn nàn, thế nên là mình chỉ có đưa cho những cái người đồng nghiệp của mình phục vụ họ. The principles of CRM or customer relationship management is technically to be able to categorize your customers into different tiers so that you can provide services in a different way. Vậy thì cái mục đích của cái việc là quản trị mối quan hệ khách hàng ở đây để có thể là phân loại những cái người khách hàng ra thành những cái nhóm khác nhau, từ đó mình có thể cung cấp được những cái kiểu dịch vụ khác nhau. When you are able to service your customers really well, và nếu mà các bạn có thể phục vụ cái người khách hàng tốt, one of the best thing that will happen is that we are able to create a rules of 20/80. Vậy thì một trong những cái điều tốt để có thể xảy ra đó chính là chúng ta tạo ra cái quy tắc 20/80. Because there's a saying that 20%
of your top customer will give you 80% of the revenue. Bởi vì là có câu nói rằng là 20% những cái người khách hàng hàng đầu sẽ đưa cho các bạn 80% cái doanh thu. Like they will refer you new customers to buy from you. Ví dụ như người ta có thể là giới thiệu cho các bạn nhiều khách hàng hơn để có thể mua từ bạn. You are able to upsell the customers. Mình cũng có thể là bán thêm cho cái người khách hàng. You are able to cross-sell the customers. Bên cạnh đó có thể là bán chéo cho cái người khách hàng. You know that they are able to give you a testimony when you need one. Và bên cạnh đó người ta cũng có thể là đưa cho chúng ta những cái chứng thực nếu mà You chúng ta know cần. that today in social media, Và bạn biết rằng là ngày nay ở trên mạng xã hội, your customers' endorsement and testimony is very critical. những cái phản hồi, những cái chứng thực của khách hàng cực kỳ là quan trọng. The customer can make you look good and feel good sometimes. Nhiều khi cái người khách hàng có thể khiến cho các bạn trông thật là tốt và cảm thấy tốt. Right, so you notice that when we service the customers, they will continue to give you referral names. Vậy thì mình mới nhận ra một điều rằng là khi mà chúng ta phục vụ khách hàng thì người ta sẽ liên tục là có thể đưa cho chúng ta những cái tên giới thiệu. So one of the most important skills in a salesperson's career or a businesses is to get more referral leads. Vậy thì một trong những cái kỹ năng quan trọng ở trong bán hàng đó chính là chúng ta có thể lấy được, hỏi thêm được những cái tên giới thiệu. Because we wanted to have new people that goes into our system. Bởi vì là chúng ta muốn có nhiều người hơn đi vào trong cái hệ thống. Yeah, you wanted to have new people that create new energy, new hope, new ideas for your business. Chúng ta cần có nhiều người để có thể tạo ra được nhiều năng lượng mới, tạo ra được những ý tưởng mới cho cái doanh nghiệp của chúng ta. Without new customer, the business cannot continue to grow. Nếu mà không có những cái người khách hàng mới thì business không thể nào mà phát triển được. There is a saying that every business must continue to have new customer going into the system. Có một cái câu nói rằng là một cái doanh nghiệp ấy luôn luôn là phải có những cái khách hàng mới để có thể đi vào hệ thống. If you keep just keeping your own customer all the time, Nếu mà chúng ta cứ giữ những cái người khách hàng cũ thế thôi, one day your customer will run out of ideas to buy, run out of needs to be able to buy you from you more. thì một ngày nào đó thì cái người khách hàng cũ đấy có thể là người ta không mua từ chúng ta nữa. You will run out of ideas to sell the customers. Thì những cái lúc đấy là mình không thể nào mà có ý tưởng để có thể bán cho những So người khách hàng one nữa. of the most important thing is to make sure that you ask for referral. Thế nên là một trong những cái điều quan trọng ở đây đó chính là các bạn hỏi xin cái lời giới thiệu. I give you a real example in one of my salespersons. Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ, một cái người mà bán hàng của tôi trước đây. This lady never produced very well in sales, Cái người này cô ấy không bao giờ là cô ấy làm tốt ở trong bán hàng cả. but she loved to shop. Nhưng mà cô ấy yêu cái việc mua sắm. She used to shop around Takashimaya. If some of you have been in Singapore, Và nếu mà ai trong số các bạn đã đi đến Singapore rồi thì tôi nói cho các bạn biết đến Takashimaya. Cô ấy cực kỳ là thích mua sắm ở Takashimaya. so of course you have Takashimaya has a similar franchise in Saigon right now. Và tất nhiên là Takashimaya cũng có một cái thương hiệu nhượng quyền ở Sài Gòn bây giờ. So she will every time hang out at all the retail shops, Vậy thì mỗi cái lần mà cô ấy đi ra ngoài kia ở những cái shop bán lẻ, the fashion shops. những cái shop thời trang. So one interesting thing is this, that one day she met some Indonesian rich lady. Vậy thì có một cái điều thú vị diễn ra đó chính là một cái ngày ấy thì cô ấy gặp một số những cái người Indonesia cực kỳ là giàu. You know that Singapore is a very popular place for high value products because they are hard to be fake. Singapore ấy là một cái nơi cực kỳ là nổi tiếng đối với những cái sản phẩm giá trị cao, bởi vì là người ta có thể là được phục vụ ở đó. So this Indonesian lady, rich lady, will come and then happen to bump into my salesperson. Vậy thì những cái người mà giàu có ở Indonesia, những cái người quý cô ở đó, người ta đi đến và người ta tiếp cận cái người bán hàng của tôi. Like any salesperson, she will get friendly with them. Và giống như bất cứ cái người bán hàng nào ấy, thì cô ấy cũng cực kỳ là thân thiện với họ. And one interesting thing happened is that she was able to bring this group of Chinese, Indonesian Chinese, rich fellas to the shop that they want to go, and she's able to connect her to the salesperson. Vậy thì có một cái vấn đề ở đây đó chính là những cái người kia người ta không quen thuộc. Thế nên là cái cô người bán hàng của tôi á, là cô ấy có thể là dẫn họ đi mua sắm đến cái nơi mà họ muốn và có thể là kết nối với họ giữa những cái người bán hàng luôn. So the rich lady was very happy because when she connected them to the shop owner, they bought the product with good discount.
Và những cái người quý cô kia cực kỳ là hạnh phúc, bởi vì là khi mà cái người bán hàng này của tôi, người ta kết nối họ với những cái người chủ của cái tiệm ấy, thì người ta có được những cái sự giảm giá tốt, thế nên là những người ta cực kỳ là hạnh phúc. So after that, they became friends. Và sau đó thì người ta trở thành bạn bè. And eventually, she closed them on the business. Và đến cuối cùng là cô ấy chốt ở kinh doanh, cô ấy chốt để có thể là những cái người đấy mua hàng luôn. So every time this rich lady comes to Singapore for shopping, vậy thì mỗi cái lần mà những cái người khách này người ta đến Singapore để mua sắm, the rich lady will always come with different friends. những cái người này người ta luôn luôn là đến cùng những cái người bạn khác. Usually these are all very rich lady. Và thường ấy là người ta là những người rất là giàu. I tell you that her business only focus on this Indonesian rich lady only. Và tôi nói với các bạn rằng là cái người bán hàng kia của tôi ấy, cái business của cô ấy chỉ có tập trung xoay quanh những cái người Indonesia mà And giàu some thôi. of you are in insurance. Và một số người trong số các bạn ở trong bảo hiểm. She's always MDRT and COT, you know. Và cô ấy luôn luôn là trở thành MDRT và COT. And they are only Chinese, Indonesian rich ladies that come in for shopping only. Và thực sự là cô ấy chỉ có tập trung vào cái thị trường là những cái người mà Trung Quốc, Indonesia giàu có đi đến shopping. And she's very happy because she loves shopping, and then she can connect with this rich lady, do business with them to make more money. Và cô ấy cực kỳ hạnh phúc bởi vì là cô ấy yêu shopping, cô ấy có thể là kết nối cái người khách hàng của mình. So that's the reason why we got to believe that the power of referrals. Vậy thì cái đó thì các bạn cần phải tin được cái sức mạnh của cái sự giới thiệu. So with this in mind, like I said, I'm going to show you a referral techniques. Vậy thì với cái điều đó tôi sẽ chia sẻ với các bạn những cái kỹ thuật để có thể chốt, để có thể là giới thiệu. So remember, when the customers are happy, Vậy thì hãy nhớ rằng khi mà cái người khách hàng người ta hạnh phúc, it is the time for you to get referral. nó là cái thời gian cho các bạn để xin sự giới thiệu. And first thing first is that you must be able to ask. Và cái điều đầu tiên là các bạn cần phải hỏi. If you are willing to ask, you must also think of the way to ask. Vậy thì nếu mà các bạn sẵn sàng hỏi thì các bạn cũng phải nghĩ về cái cách là hỏi như thế nào. The step by step approach to make sure that you are able to get the referral leads. Từng bước một tiếp cận để có thể đảm bảo rằng chúng ta có được những cái tên. I always say that, look here, asking for referral is another winning phase of your sales. Và tôi luôn luôn nói rằng là cái việc hỏi xin sự giới thiệu nó là một cái giai đoạn khác của cái việc là chiến thắng bán hàng. You need to reinforce the trust. Chúng ta cần phải nhấn mạnh lại cái sự tin tưởng. You need to arouse the interest. Chúng ta cần phải khơi gợi hứng thú. And then you need to conduct a very brief presentation and close them on referral lead. Và chúng ta có một cái bài thuyết trình thật là ngắn và chốt họ ở những cái tên giới thiệu. So remember the golden rules. Vậy thì hãy nhớ một cái quy tắc vàng. Asking for referral is another presentation. Cái hỏi xin sự giới thiệu nó là một cái bài thuyết trình khác. It's not like you go up to the person, hey, John, can I have some name from you? Không phải là chúng ta đi đến một người và chúng ta nói rằng, ê John, liệu tôi có thể có một vài cái tên từ bạn không? I tell you that John will not give you. Nếu mà bạn hỏi như thế thì John John will không say, đưa cho bạn đâu. no, I don't want to refer people. John sẽ nói rằng không, tôi không muốn giới thiệu. So you got to do another presentation. Vậy thì mình cần phải làm một cái bài thuyết trình khác. So remember, a presentation is a process. It's a step by step process. Vậy thì hãy nhớ rằng cái sự hỏi xin sự giới thiệu ấy nó là một cái quy trình từng bước một. Yes, and this is the 3-step to a 6-step process that I wanted to share with you Vậy thì today. đây chính là ba cái bước ở ba cái bước mà tôi muốn giới thiệu cho các bạn. Yes, so having to say this, I'm going to go through with you this system now. Và để mà nói về cái điều này thì tôi sẽ đi thẳng vào cái hệ thống. Remember, when the customers are happy, this is where the best time you ask for a referral. Vậy thì hãy nhớ rằng khi mà cái người khách hàng hạnh phúc, đây là cái khoảng thời gian tốt nhất để các bạn hỏi xin sự giới thiệu. The second rule is that treat every asking for a referral as a process. Vậy thì còn một cái quy tắc thứ hai đó chính là chúng ta phải xem tất cả những cái sự hỏi xin sự giới thiệu nó như là một cái quy trình, một quá It trình. is just like I go through with you the approach, the 7 steps to approaching your customers. Nó giống như kiểu là khi mà tôi đưa cho các bạn 7 cái bước để có thể tiếp cận khách hàng. The FAB presentations and arousing your interest and so on. Và cái F3B thuyết trình bán hàng hoặc là khơi gợi hứng thú hoặc là tất cả những cái đó. Same thing as asking for referral. Nó cũng tương tự như thế khi mà chúng ta hỏi xin sự giới thiệu. The number 1 step is that you must have an approach strategy. Và cái chiến lược đầu tiên ấy, cái bước đầu tiên đó chính là chúng ta phải có một cái chiến lược tiếp cận. You must have a reason why you need your customers to give you referral.
Chúng ta phải có cái lý do tại sao những cái người khách hàng kia cần phải đưa cho chúng ta những cái tên. And then you must be able to close them on leads. Và sau đó là chúng ta cần phải chốt họ dựa trên những cái tên. In order to close them on leads, you need to know exactly who are the people that you want to ask from her. Vậy thì để mà có thể chốt ở đây thì chúng ta cần phải biết được rằng là ai là cái người mà mình có thể là lấy được từ cô ấy. That is closing. Thì đấy chính là cái việc chốt. The next thing is this, that usually you have to handle what we call not objection but the customer remorse. Và bên cạnh đó thì có một cái mà chúng ta cần phải làm, đó chính là chúng ta vượt qua cái sự hối hận của cái người giới thiệu. Not many people are very comfortable in giving you the name. Và các bạn biết rằng nhiều người ta không có thoải mái khi người ta đưa cho các bạn những cái tên. So you need to reassure, you need to handle this whole discomfort. Thế nên là các bạn cần phải nhấn mạnh lại, các bạn cần phải làm như thế nào để cho người ta cảm thấy thoải mái. So remember, you need to know who you are asking for. Thế nên là hãy nhớ rằng là chúng ta phải biết là chúng ta áp dụng, chúng ta đang hỏi ai. You need to make sure that the customer, the referrer is comfortable enough. Và chúng ta cần phải đảm bảo rằng là cái người kia người ta phải thoải mái. And you need to have some closing techniques to close for the leads. Và tất nhiên là chúng ta cũng có một số những cái cách chốt để có thể chốt được cái tên. And once you have the leads, Và một khi mà chúng ta đã có những cái tên, you must make sure that you express your gratitude and to be accountable. thì các bạn cần phải thể hiện rằng là các bạn có cái lòng biết ơn và cái trách nhiệm. So this is obviously the 3 phase and the 6 step to asking for referrals. Vậy thì đây chính là 3 cái giai đoạn và 6 cái bước để chúng ta có thể hỏi xin sự giới thiệu. And I'm going to go through with you step by step. Và tôi muốn đi qua cho các bạn từng bước một. And the first step is, of course, what is your approach strategy? Và tất nhiên là cái bước đầu tiên đó chính là cái chiến lược tiếp cận của bạn là gì? Well, there are 7 possible ways that for you to open up how and why you want to ask him for referral leads. Vậy thì có 7 cái cách để các bạn có thể mở lời, các bạn có thể là trả lời cho câu hỏi rằng là tại sao và làm như thế nào để tôi có thể hỏi xin sự giới thiệu. Number 1 is obligation. Đầu tiên là có thể là dựa trên cái nghĩa vụ. You know, John, do you agree with me that I provide you with a great service? Và này John, là bạn có đồng ý với tôi rằng là tôi đã đưa cho bạn một cái sự phục vụ tuyệt vời. And you know that you have expressed that you're so happy with what I have promised you and I've delivered. Và tôi cảm thấy rằng là bạn rất là hạnh phúc với những cái gì mà tôi đã hứa cũng như là những cái gì mà tôi đã làm được với bạn. Now that I solved your problem, Bây giờ tôi đã giải quyết được cái vấn đề của bạn rồi. can you help me? Vậy thì bạn có thể giúp tôi ngược lại một chút được không? I need, you know that I'm in a business of talking to a lot of people. Và bạn biết đấy, tôi ở trong cái kinh doanh mà tôi cần phải nói chuyện với càng nhiều người nhất có thể. And I need to be connected through you to many people that I can talk to about my business. Thế nên là tôi cần phải thông qua bạn là tôi có thể là kết nối với càng nhiều người nhất có thể để nói về cái kinh doanh của tôi. So that I can provide them with the same level of service that I provided you. Thì từ đó tôi mới có thể là cung cấp cho họ những cái cấp bậc của cái dịch vụ như là những cái gì mà tôi đã cung cấp cho bạn. So I use obligation. Và sau đó là tôi sẽ sử dụng cái nghĩa vụ ở đây. So that's the number 1 strategy. Vậy thì đây chính là cái chiến lược đầu tiên. So everyone, are you okay? If you're okay, give me a high five, please. Vậy thì tất cả các bạn có ok không? Nếu mà ok thì high five với tôi. So the first one is really to make the person feel that, hey, wow, you know, Ken has given me good service. I think it's time for me to help him also. Vậy thì cái cách đầu tiên đó chính là Ken đã đưa cho tôi một cái dịch vụ rất là tốt, giải quyết được vấn đề của tôi, vậy thì tôi cũng nên là giúp đỡ lại anh ấy nữa. So normally this obligation clause is like, hey, John, I need your help. Và ví dụ như là cái cách này nó giống như kiểu là John, là tôi cần cái sự giúp đỡ của bạn. So this is a very straightforward way. Thế nên là đây là một cái cách cực kỳ Because thẳng thắn. John is very happy with what you have delivered to him already. Bởi vì là John đã cực kỳ hạnh phúc với những cái gì mà bạn đưa cho anh ấy rồi. It's just that many of us will entertain people. Nó giống như kiểu là nhiều người trong số chúng ta sẽ giải trí cho người khác. And I want to share with you, a lot of this is happening in Vietnam when I came to Vietnam. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn rất là nhiều cái này nó xảy ra ở Việt Nam khi tôi đến Việt Nam. I got many of these business persons that want to do business with me. Tôi có rất là nhiều những cái người mà làm kinh doanh, người ta muốn làm kinh doanh với tôi. I tell you, they will bring me to the high class restaurant. Và tôi nói với các bạn rằng là người ta sẽ đem tôi đi đến những cái khách hàng và And hạng sang. And they can do it almost every day to bring me to different restaurants. Và sau đó là người ta có thể là gần như là mỗi ngày luôn đem tôi đến những cái khách hàng khác, And every những cái khách sạn hạng sang. And every time they were only wanting to make sure that I train their people. Và mỗi cái lần mà tôi đảm bảo rằng là tôi có thể là đào tạo những cái người của tôi. Since they are not in a business of paying people,
they make sure that they treat me very well. Và bởi vì là người ta ở trong những cái business và người ta đảm bảo một điều rằng là người ta đối xử với tôi thật là tốt. And usually they'll close me in actually using obligations to close me to do a job for them. Và thường ấy là người ta sẽ sử dụng cái nghĩa vụ để có thể là chốt tôi để làm việc cho họ. So we are using obligation. Thế nên là chúng ta sử dụng những cái nghĩa vụ. Because you have provided John a great service. Bởi vì là các bạn đã cung cấp cho John những cái sự phục vụ tuyệt vời. And now it's time for him to pay you back. Thì bây giờ là cái khoảng thời gian cho anh ấy để có thể trả lại bạn. At this stage, I always ask, can you help me? Và ở trong cái giai đoạn này ấy, là tôi luôn luôn hỏi rằng là John là bạn có thể giúp tôi được không? So number one method. Vậy thì cái cách đầu tiên. The second one is gift. Và cái cách thứ hai đó chính là quà. All right, John. If you were to, you know that I'm in a business of talking to people of your level. Cho là bạn biết đây, tôi đang ở trong cái business mà tôi nói chuyện, tôi cần phải nói chuyện với những cái người mà ở level như bạn. And for every name that you give me, John. Và với mỗi cái tên mà bạn đưa cho tôi, John. In return, I'm going to give you a gift. Và ngược lại thì tôi cũng đưa cho bạn lại những cái món quà. So can you help me, John? Vậy thì liệu bạn có thể giúp tôi không, John? By helping many people. Bằng cái việc là chúng ta cũng giúp đỡ nhiều người khác nữa. So it's a gift exchange. Thế nên là cái việc đấy là cái việc mà chúng ta trao đổi quà tặng. All right, so this is an idea that you can use too. Cái này nó có thể là một cái ý tưởng mà các bạn có thể sử dụng. The next one. Và cái tiếp theo. Make John look good and feel good. Đó chính là khiến cho John cảm thấy tốt và có cái nhìn tốt. You know that John, I love to be able to work with people of your level. Và John à, bạn biết rằng là tôi rất là yêu thích để làm việc với những cái người mà ở tầng cấp như bạn. And in your level of people, you know that I used to meet people that are very, very excited about what I do. Và ở cái level đấy tôi cực kỳ là hào hứng để gặp những cái người mà người ta hào hứng với những cái gì mà tôi làm. And in my business, I want to talk to people like you as a CEOs, all right, a leader, a respectable persons. Vậy thì là những cái người như tôi là người bán hàng, tôi luôn luôn là muốn nói chuyện với những cái người như bạn, những cái người như là CEO, những cái người mà được người khác tôn trọng. And I love to talk to people through you. Và tôi còn thậm chí còn yêu thích cái việc là nói chuyện với người ta thông qua bạn. Because of your level. Bởi vì là ở cái tầng lớp and you cấp know của bạn. And you have already enjoyed and know exactly what I do. Và bạn cũng đã tận hưởng và bạn cũng biết rõ ràng là tôi làm cái gì rồi. And I believe that through you I can become more successful. Và tôi tin rằng là thông qua bạn là tôi có thể trở nên thành công hơn. Can you help me, John? Liệu bạn có thể giúp tôi không, John? You know, we wanted to stroke his ego. Vậy thì các bạn thấy đấy, mình muốn là có thể là kích thích cái tôi của anh ấy. Right, so this is like an ego close. Thì đây chính là cái cách mà chốt cái tôi. So this is one way I call it look good, make John look good and feel good. Vậy thì đây là một cách mà tôi gọi là khiến cho John cảm thấy tốt và nhìn tốt. The fourth is actually a company policies. Và cái thứ tư đó chính là cái chính sách của công ty. John, congratulations, you have given us a very good feedback, John. John xin chúc mừng bạn, cảm ơn bạn đưa cho chúng tôi những cái feedback rất là tốt. And normally when we have this calls from customers, we were really, it's part of our policy for me to ask you to refer people. Vậy thì một trong những chính sách của tôi ấy, đó chính là cái chính sách của công ty tôi, đó chính là một khi mà chúng tôi nhận được một cái số điểm feedback tốt như thế này của người khách hàng thì cái công việc của tôi phải là hỏi xin sự giới thiệu. But so John, I wanted you to help us by connecting us to many of your the people that will want to enjoy this level of service. Vậy thì John tôi muốn bạn có thể kết nối tôi với một số những cái người mà người ta có thể là rất là thích những cái level của cái việc phục vụ như thế này. Yeah, so strategy number 4. Vậy thì đây chính là cái chiến lược thứ tư. Number 5 is sympathy close. Và cái thứ 5 ấy đó chính là cái mà chúng ta gọi là chốt dựa trên cái đồng cảm. Now you know that as a salesperson, you wanted to have fast sales. Và bây giờ chúng ta biết được rằng là làm một cái người bán hàng ấy, thì chúng ta muốn có được một cái đơn nhanh. And John is very happy with your service. Và John cực kỳ là hạnh phúc với cái phục vụ của các bạn. So you really wanted to go in and say, John, I really need your help this time round. Và chúng ta thực sự là muốn đi vào và chúng ta nói rằng là John tôi thực sự là muốn cần cái sự giúp đỡ của bạn bây giờ. Can you help me please? Liệu rằng bạn có thể giúp tôi được không? So John say, why? Và John nói rằng là tại sao? You know that you're very happy with my service. Và John bạn biết rằng là tôi biết được rằng bạn cực kỳ là hạnh phúc với cái dịch vụ của tôi. At this point, I really want you to help me by referring people that were likely to enjoy this service. All right, too. Và tôi thực sự là cũng muốn bạn có thể là giới thiệu với những cái người mà người ta cũng có thể là thích cái dịch vụ này nữa. So if not this month, if I can't bring in
bring back enough sales, my boss will terminate me. Và bạn biết không, nếu mà cái lần này mà tôi không thể nào mà đem về cái đơn hàng nào thì cái người ông chủ của tôi, ông ấy sẽ dừng cái hợp đồng của tôi á. So this is sales urgency. We want sympathy close. Vậy thì đây là chúng ta nói về cái mức độ khẩn cấp của cái doanh số để chúng ta muốn có được cái sự cảm thông. So please, John, can you help me, please? Vậy thì John liệu bạn có thể giúp tôi được không? So your voice is important in this case. Vậy thì ở trong cái trường hợp này, cái giọng nói của các bạn cực kỳ quan trọng. You got to make sure that John feel that okay, I can help you, no các problem. Bạn cần phải đảm bảo rằng là John cảm thấy rằng là John muốn giúp các bạn, không có vấn đề gì. And one way, number 6, is product packaging. Và cái thứ 6 đó chính là cái việc là đặt sản phẩm vào một trong cái đóng gói. Before, during your presentation and closing, trước khi cái việc mà chúng ta thuyết trình và chốt, you want John to know that look here, when we provide you these services, thì chúng ta muốn đảm bảo rằng là John, nếu mà chúng tôi cung cấp cái sản phẩm dịch vụ này cho bạn, and we are able to reach the level of your expectations, và nếu mà chúng ta đạt được một trong những cái cấp bậc của cái sự kỳ vọng của bạn, would you refer people to me? Thì liệu rằng là bạn có sẵn sàng giới thiệu người ta cho tôi hay không? So it is part of the product deal that you will have to refer me people. Nó giống như kiểu là một cái bill kiện, nó giống như kiểu là một cái gói hàng mà nó đến cùng với nhau trước khi mà chúng ta thuyết trình, hay là trước khi mà chúng ta chốt sale, là chúng ta sẽ hỏi họ rằng là nếu mà bạn có được một số những cái cấp bậc kỳ vọng nhất định á mà chúng tôi đạt được thì liệu bạn có sẵn sàng hay không? So when you deliver the service, vậy thì khi mà chúng ta phục vụ khách hàng, John, you already know that John is, if he's happy, he's expected to give the leads to you. Và khi mà mình thấy được rằng John hạnh phúc, thì bây giờ mình biết được rằng là bởi vì là John đã nói rằng hạnh phúc thì sẽ đưa cho chúng ta những cái tên mà. And you know that network marketing is all about giving John commissions. Và tất nhiên các bạn biết được rằng về cái tiếp thị mạng lưới network ấy, nó là cái việc là có thể là kết nối. Like John, you know that we are in the business of expanding our network. Và John, bạn biết rằng chúng ta làm kinh doanh ấy thì chúng ta cần phải mở rộng cái mạng lưới. Do you want to earn extra money or not? Liệu rằng là bạn có muốn là kiếm thêm một số tiền nào đó không? So if John is interested, you now started to explain to them the network situation, Vậy thì right? nếu mà John mà hứng thú ấy, thì mình có thể là giới thiệu cho John về cái mạng lưới của mình. Yeah, your policy so that John can enjoy the benefits when they refer people into the system. Và có thể nói về những cái chính sách sau đó là John cảm thấy ok, John cảm thấy có lợi ích khi mà John giới thiệu người ta vô. Yes, this is step number 1. Vậy thì đúng vậy, đây chính là cái bước đầu tiên. You need to have a strategy. Các bạn cần phải có được một cái chiến lược. And this is the 7th strategy that you wanted to apply when you open up to ask for leads. Thì đây chính là 7 cái chiến lược mà chúng ta muốn áp dụng khi mà chúng ta muốn hỏi xin cái sự giới thiệu. Remember, asking for leads, referral leads is a process. Hãy nhớ rằng là cái việc hỏi xin sự giới thiệu nó là một quy trình. You cannot just ask, they will not give. Không thể nào mà cứ hỏi thôi không được, nếu mà hỏi không thì người ta không cho đâu. So if John actually agrees, okay, how can I help? Vậy thì nếu mà John đồng ý rằng là John nói rằng là tôi giúp đỡ bạn như thế nào đây? The next thing is that you need to make sure that John knows who to refer you. Vậy thì cái việc đầu tiên đó chính là John cần phải biết được rằng là ai là cái người mà John sẽ giới thiệu cho bạn. And you can get names from his phone, for example. Vậy thì John có thể là lấy cái tên từ cái điện thoại của anh ấy. You know that most of the leads that you want is likely from John's phone, Vậy thì các bạn có biết không, hầu hết những cái danh bảng mà John có là ở trong cái điện thoại của John. Whatever names in John's phone is his natural market. Vậy thì những cái gì mà ở trong cái điện thoại của John ấy, ở trong danh bạ thì đấy là cái thị trường tự nhiên của John. Yeah, so you can imagine that John, can you give me name or not? Vậy thì mình có thể tưởng tượng rằng là John, là bạn có thể đưa cho tôi cái tên được không? Can you imagine that your phone has something that will sync all the name into an Excel sheet? No, that would be great. Vậy thì nếu mà John mà đưa cho chúng ta cả cái danh bạ của anh ấy để cho chúng ta có thể là đưa nó vô một cái sheet Excel thì cái đấy cực kỳ là tuyệt vời. Yeah, so can you imagine you can find a program like this? If John say yes only, you Bluetooth the name all over into your phone. No? Thì có thể là nếu mà John sẵn sàng làm cái điều đó là mình bật cái Bluetooth của mình lên, mình sẵn sàng là kết nối để lấy tất cả cái đó luôn. But of course it's not possible, right? Và tất nhiên là những cái đó nó không có dễ dàng như thế. You need to ask yourself, you want people that is a hot leads or warm or cold leads. Và chúng ta muốn những cái người mà chắc chắn chốt, những cái người mà chúng ta muốn những cái người nóng, người ấm và người lạnh. But normally you asking for referral, you want to get
as hot leads as possible. Vậy thì nếu mà chúng ta sau khi mà chúng ta xin cái tên ấy là chúng ta muốn có được những cái tên nóng nhiều nhất có thể. Even to the extent of sure close. Kể cả là chốt được những cái người chắc chắn chốt luôn. That would be the best referral that John can give us. Thì đấy là những cái sự giới thiệu tuyệt vời nhất mà John có thể đưa ra cho chúng ta. You know, so these are from the phone. Vậy thì đây chính là qua điện thoại. The second one is specific kind of persons that you are looking for. Còn cái thứ hai đó chính là có một số những cái người cụ thể mà các bạn đang tìm kiếm. Or to make John think about who will be the person that they know that can use this similar product. Và để có thể là khiến cho John nghĩ rằng là ai là cái người mà thực sự là sản phẩm và thực sự là phù hợp với cái sản phẩm và dịch vụ như thế này. Yes, this is the three source of name that you wanted to direct John to think about. Vậy thì đây chính là ba cái nguồn cái tên mà chúng ta muốn John nghĩ về. Example. Lấy một cái ví dụ. John, who do you play golf this last Saturday or last few weeks? John cái tuần trước ấy hoặc là cái chủ nhật tuần này bạn chơi golf với ai vậy? So what you are trying to do is to go into specific, right? Vậy thì những cái gì mà mình cố gắng làm ấy là chính là mình đi vào cụ thể. So is there anybody right now in your phone book that you can think of that you can refer them to me? Vậy thì John ở trong cái điện thoại của bạn, danh bạ của bạn ấy có bất cứ ai mà bây giờ bạn nghĩ đến họ và bạn có thể nghĩ rằng là bạn giới thiệu họ cho tôi hay không? Normally we wanted to go into specific person. Thường ấy là Hạnh chúng ta đi vào trong cái người cụ thể. Example, your brothers that had dinner with you last evening, for example. Ví dụ như là còn cái người anh trai của bạn mà tối qua ăn tối với bạn thì sao? Is there anybody that you drink beer over the weekend with? Có bất cứ ai mà các bạn đi uống bia với họ ở trong những cái buổi cuối tuần hay không? Is there anyone that you usually meet for lunch? Và có thể là một số cái người mà chúng ta John bạn có thể là gặp ăn trưa với họ chẳng hạn. I'm sure you have got a few buddies in your life. Và tôi cũng đảm bảo rằng là bạn có một số những cái người bạn thân thiết nữa. So this you wanted to direct. You see, John has got a lot of market. Vậy thì bạn thấy đấy, John có rất là nhiều cái thị trường. A lot of contact. Có rất là nhiều những cái kết nối. And likely to be in his phone. Và có thể là ở trong cái điện thoại của anh ấy. You wanted to be able to have more qualified leads. Và chúng ta muốn là có càng nhiều những cái người khách hàng mà được kiểm soát, được lọc một cách nhiều nhất có thể. In order for you to have qualified leads, để có thể cho bạn có được những cái khách hàng mà được chọn lọc, you need to be able to help John to find the leads that you want. Thì các bạn cần phải gợi ý cho John rằng là làm như thế nào để dẫn dắt John đưa cho chúng ta những cái tên mà chúng ta mong muốn And refer to you. và giới thiệu cho chúng ta. So this is very important. Và cái này cực kỳ là quan trọng. You must have specific profiles of the person that you are asking for. Chúng ta cần phải có những cái hồ sơ cụ thể của những cái người mà chúng ta hỏi. John, have you been into any of your events where you mix around with some CEO of your level? Vậy thì John là một số những cái sự kiện mà các bạn có thể là ở đó quen biết một vài những cái người CEO ở đó thì sao? Or I'm sure as a CEO you mix around with a lot of leaders in the business. Hoặc là tôi đảm bảo rằng là bởi vì bạn là cái người CEO thì nên là bạn tiếp xúc với rất là nhiều những cái người leader trong kinh doanh. Is there anyone that you are very close with? Vậy thì John có bất cứ ai mà các bạn khá là thân thiết? Like example, you attended the last meeting with them. Ví dụ như là cái lần trước là các bạn có cái cuộc họp với họ. Now I keep repeating this because you are almost in control of asking John the kind of leads that you want. Vậy thì tôi cứ liên tục là nhắc lại cái điều này bởi vì là các bạn muốn kiểm soát được những cái tên mà John sẽ đưa cho chúng ta. Right, because John already say yes, I can help you. Bởi vì là John đã nói rằng là ok, tôi giúp bạn rồi. Yeah, so right now when John start thinking about a specific name. Vậy thì bây giờ khi mà John bắt đầu nghĩ đến những cái tên cụ thể, the next thing is that you got to get the name out. Có cái điều tiếp theo đó chính là chúng ta cần phải lấy cái tên ra. The next thing, of course, the last one is product. Và tất nhiên là cái cuối cùng đó chính là cái sản phẩm. John, can you think of anyone that will be able to enjoy, to be able to, use this product that I've given you? Mà John bạn có thử nghĩ xem bạn có nghĩ đến ai mà thực sự là người ta cần cái sản phẩm này và người ta sẽ rất là thích thú không? So these are very product driven. Và cái này là những cái mà sản phẩm nó thúc đẩy. At the end of the day, you still got to go back to this specific person. Và cho đến cuối cùng thì mình vẫn phải quay lại đến cái người cụ thể ở đây. So it is important to describe who this person that you want from John. Thế nên là cực kỳ là rõ ràng, cực kỳ là quan trọng để có thể là mô tả ra cái người này là cái người nào. Because when you are specific, và bởi vì tại sao? Bởi vì khi mà chúng ta cụ thể, not only help John to think about the names,
Và nó không chỉ là giúp John có thể nghĩ về một số những cái tên, it also gives you a more qualified leads. mà nó có thể là đưa cho các bạn những cái người khách hàng được chọn lọc nhiều hơn. So are you okay? If you're okay, give me a high five again, Và please. các bạn có ok không? Nếu mà ok thì high five với tôi. This is just so important because a lot of salespeople, the only way to do very good business is to have the skill of referral. Cái này nó cực kỳ quan trọng. Một cái kỹ năng cực kỳ quan trọng để kinh doanh đó chính là chúng ta có những cái kỹ năng xin lời giới thiệu. And one of the biggest challenge in every salesman I always face is that they can't get referral leads. Vậy thì một trong những cái vấn đề của những cái người bán hàng mà tôi thường thấy đó chính là họ không thể nào mà xin được cái sự giới thiệu. And my response to you is this, that not that you don't know how to ask for referral, is don't know when to ask for referral. Và cái câu trả lời của tôi dành cho các bạn đó chính là các bạn không phải là không biết làm như thế nào để hỏi, các bạn không biết là khi nào nên hỏi. And you don't have a process to do it. Và các bạn cũng không có cái quy trình để làm nữa. Okay, let's go on to the last step. Vậy thì cùng đi vào cái bước cuối cùng. Now, in the last steps, Vậy thì ở trong cái bước cuối cùng, once you already are comfortable, và một khi mà các bạn đã thật sự là thoải mái rồi, you need to close. thì các bạn cần phải chốt. Alright, you either assume close. Thậm chí là chúng ta còn phải sử dụng cái cách chốt giả định. Assume close is what we call implied consent. You already agree. Let me get a name now. Và cái giả định chốt ở đây có nghĩa rằng là chúng ta đồng ý một cách ngụ ý rồi. Ok, chúng So, ta. for example, John. Và ví dụ như là John. The persons that you go down, you go with to play golf with. What is the name of this person? John là cái người mà bạn đi chơi CôNG cùng với anh ấy, đi chơi golf cùng với anh ấy, thì đâu là cái tên của anh ấy? So you show him that you're ready to take the name. Vậy thì bạn cho anh ấy thấy rằng là bạn đã sẵn sàng để có thể là có được cái tên. Alright. Oh, I see. I haven't gone through a very important thing. Vậy thì các bạn quay trở lại cái bước trước một chút, tôi muốn nhấn mạnh lại ở cái đoạn này. Thanks for reminding me, An. Now, the most important thing is that when John is thinking of the name. Vậy thì bây giờ quay trở lại cái bước ở cái giai đoạn thứ hai á, là khi mà John nghĩ đến những cái tên. One of the biggest concern of John is that I'm not sure whether I should give you the name. Và một trong những cái nỗi lo lắng của John đó chính là tôi không chắc chắn rằng là tôi sẽ đưa cho bạn cái tên đâu. Now, when everyone is the same. Vậy thì tất cả mọi người đều giống nhau. If someone is going to give you a name. Nếu mà ai đó có thể đưa cho bạn cái tên. They are worried that how the other persons will feel when you call. Thì người ta sẽ lo lắng rằng là khi mà bạn gọi điện thì cái người bên kia người ta cảm thấy như thế nào. So at this time you need to reassure John. Vậy thì ở trong cái thời điểm này mình cần phải đảm bảo lại với John. So one of the things that you can do is that to explain to John. Và một trong những cái điều quan trọng mà chúng ta có thể làm để có thể là giải thích cho John. John, remember how I've approached you. John là hãy nhớ về cái lần mà tôi tiếp cận bạn á. And I respect your time, remember? Và bạn có nhớ rằng là tôi cực kỳ là tôn trọng cái thời gian của bạn không? A few times you told me that you didn't have the time. Một số cái thời gian bạn nói với tôi rằng là bạn không có nhiều thời gian để nói chuyện. But remember, I only asked for 12 minutes of your time. Nhưng mà hãy nhớ rằng là tôi chỉ nói đúng 12 phút mà tôi xin. And remember when I first met you? Và cũng nhớ rằng là cái lần đầu tiên tôi gặp bạn á. 12 minutes, I do it and I went off. 12 phút, đúng 12 phút, sau đó là tôi đi. I was really happy that you give me an opportunity to continue talking to you. Và tôi thực sự là hạnh phúc bởi vì là bạn đã cho tôi cái cơ hội để có thể là tiếp tục nói chuyện And với of bạn. course, eventually we do business. Và tất nhiên là đến cuối cùng là chúng ta đã có những cái hợp đồng với nhau. And now you have experienced how I've serviced you. Thì bây giờ bạn đã có những cái trải nghiệm rằng là tôi phục vụ bạn như thế nào rồi. Yeah, so this is exactly how I'm going to treat the persons that you refer to me. Vậy thì đây chính là cái cách mà tôi sẽ có thể là đối xử tương tự với cái người mà bạn giới thiệu với tôi á. And that's how I offer the services to everyone that is my client and important clients. Đây chính là cái cách mà tôi cung cấp những cái dịch vụ cho tôi với tất cả cái khách hàng của mình. So this is handling what we call referral remorse, the uncomfortable feeling. Vậy thì đây chính là cái lúc mà chúng ta xử lý những cái sự hối hận, những cái sự không thoải mái của cái người giới thiệu. So handling this objection is very important. Vậy thì hãy nhớ rằng là cái việc mà chúng ta xử lý cái này cực kỳ quan trọng. Then when John think about it, he feel better, he will give you the name. Vậy thì khi mà John nghĩ về cái này, khi mà anh ấy cảm thấy ok, an toàn rồi, đảm bảo rồi, thì anh ấy sẽ đưa cho các bạn cái tên. Yeah. So with this in mind, once you handle the discomfort of the customer, now you go in and close the sales. Và bây giờ khi mà chúng ta ok rồi, chúng ta khiến cho những người này người ta ok với mình rồi, thì chúng ta đi vào và chúng ta chốt cho cái này thôi. Always assume close. Luôn luôn là đồng ý một cách giả định. Because he never say no already, Bởi vì là anh ấy không nói không mà. Assuming is comfortable. Không có nói không có nghĩa là có đó. He will straight away says that
John, who is the person that you play golf with? Vậy thì mình sẽ hỏi thẳng rằng John là đâu là cái người mà bạn chơi golf với anh ấy. So he will start thinking. Và sau đó là anh ấy sẽ nghĩ. So you gotta help him. Và bạn cần phải giúp anh ấy. What is this name that you go out with? Ê, John là đâu là cái tên mà bạn đi ra bạn đi chơi với anh ấy vậy? Tell me the name. Nói cho tôi cái tên đi. Yeah, I went out with James last Sunday for golf. Có thể cái tuần trước là tôi đi ra ngoài chơi golf với James. So fine, that's James. Ok, cái người đấy tên là James. So you know that I got one good leads already. Vậy thì bạn thấy đấy là tôi đã có một cái người khách hàng tốt rồi. Is there anyone that you went dinner with last week or last few days? Có bất cứ ai mà mấy cái ngày hôm trước hoặc là tuần trước mà đi ăn tối cùng với anh ấy không? John, I remember you are very close to your departmental head. John tôi hình như là tôi nhớ không lầm thì bạn cực kỳ là thân thiết với cái người mà quản lý phòng ban của bạn. What is the name of that person? Cái tên của cái người đấy là cái gì You ta? used to talk to him about him and to me, you know. Và thường là bạn hay kể với anh ấy về tôi thường là bạn hay kể về anh ấy với tôi So you think yeah, I mean that is Minh San, no? Ok, cái người đấy là Minh Sang. So you take now two names. Thì sau đó là bạn có hai cái tên rồi. Now, is there any other colleagues that you work with very closely? Vậy thì còn bất cứ cái người đồng nghiệp nào mà các bạn cực kỳ là thân thiết với anh ấy không? At this point, sometimes John is tired of thinking. Và tất nhiên là ở trong những cái điểm như thế này là John cực kỳ là lười suy nghĩ rồi. But if you know that there's a good leads, it's good enough. Nhưng mà nếu mà chúng ta biết được rằng đấy là những cái khách hàng mà đủ tốt. So make sure you take down the name. Thì đảm bảo rằng là chúng ta có được những cái tên. And then most important thing is that next thing ask for the contact. Và cái điều quan trọng đó chính là cần phải lấy được cái liên lạc. So John, what is James number? Vậy thì John là cái số điện thoại của James là gì đó? And of course, what is Minh San number? Số điện thoại của Minh Sang là gì So let's say you get two names and you're very happy already. Don't give him too much pressure. Thì ví dụ như là lúc này là bạn lấy được hai cái tên rồi, bạn cực kỳ là hạnh phúc rồi, đừng có đặt áp lực quá cho anh ấy. You go on to step number 5. Thì mình đi number 3, sorry. Thì mình đi sang cái bước thứ 3. And sometimes John, if I call Minh San. Và ví dụ như John là mỗi lần mà tôi gọi cho Minh Sang. Is it okay for me to mention your name? Liệu rằng là nó có ok không nếu mà tôi nhắc đến tên của bạn? Very important, Cái này cực kỳ quan trọng nha. John, can I mention your name when I call John? Call Minh San. Hoặc là John là liệu tôi có thể nhắc đến bạn khi mà tôi gọi cho Minh Sang được không? Yeah, so you say okay, fine, you just mention my name, no problem. Và John nói rằng ok, cứ nhắc đến tên của tôi đi, không có vấn đề gì cả. This is very important. Thì cái điều này cực kỳ là quan trọng. Because when I call Minh San up, bởi vì là khi mà tôi gọi cho Minh Sang, I say Minh San. Tôi nói rằng là Minh Sang. The other day I've done some work with John. Một vài ngày hôm trước là tôi có một số cái công việc với John. And in our conversations, your name are being mentioned. Và ở trong cái cuộc hội thoại của chúng tôi ấy là John có nhắc đến bạn. That's the reason why I'm calling you today. Thì đấy là lý do tại sao mà tôi gọi cho bạn ngày hôm nay. Right, my purpose of calling is and then continue the script again. Và cái mục đích của cuộc gọi là như thế này và chúng ta lặp lại những cái kịch bản của mình. So a reference name will make you more credible. Và những cái mà tên được giới thiệu ấy, nhắc đến những cái người đấy, người ta sẽ cho các bạn là đáng tin cậy hơn. One more step that you can ask for John. Và một trong những cái bước nữa tiếp theo mà chúng ta hỏi được, chúng ta có thể là nhờ John làm. Hey John, can you give me a testimony? Đó chính là John là liệu có thể cho tôi một số những cái chứng thực được không? How I've serviced you. Rằng là nói cho tôi rằng được ghi lại một số những cái lời cho tôi rằng là tôi đã phục vụ bạn như thế nào. And one very effective way I always use. Và có một cái bước cực kỳ là hiệu quả mà tôi thường sử dụng. John, can you call Minh San right now? John là liệu là có thể bạn gọi cho Minh Sang ngay bây giờ được không? So you call on your phone and then Minh San answer, you know? Và sau đó là bắt đầu là gọi điện và sau đó là Minh Sang nghe máy. And John will speak about, you know, hey, Minh San, my friend Ken is calling on you soon, này sau đó là John mới gọi và John nói rằng, ê Minh Sang bạn của tôi Ken sẽ gọi cho bạn sớm nha. So you see, he do a very personal endorsement and reference to Minh San for you. Vậy thì các bạn thấy đấy, đó chính là John đã gọi điện và John đưa ra một cái lời chứng thực ngay lập tức cho mình đối với Minh Sang. So can you imagine that how powerful a referrer can be if it's a very good referrer? Vậy thì các bạn hãy thử tưởng tượng xem nếu mà cái sự giới thiệu này nó là cái sự giới thiệu tốt thì nó tốt đến cái mức như thế nào. So are you okay so far? If you are clear with the steps, can you give me a 1? Và nếu các bạn ok thì cho tôi số 1 được không?
the importance of referral. Cái tầm quan trọng của cái việc mà giới thiệu. If you are not sure, give me a 2. Nếu mà các bạn không chắc chắn thì cho tôi số 2. Very good. Thanks for replying me. Dạ, rất là tốt, cảm ơn bởi vì là đã trả lời tôi Before you go. trước khi mà các bạn đi. Even more important. Thậm chí còn quan trọng hơn. You make sure that you express your of course you got to thanks John. Và tất nhiên là chúng ta phải đảm bảo rằng là chúng ta có cái lòng biết ơn, chúng ta cảm ơn John. You got to reassure John that look here, like I said, this name will all be treated professionally. Và John là bạn đồng ý với tôi đảm bảo với bạn rằng là cái tên mà bạn đưa cho tôi ấy, tôi sẽ phục vụ cực kỳ cẩn thận. One very important thing. Và một trong những cái điều quan trọng is that when you call Min San out, đó chính là khi mà bạn gọi cho Minh Sang and you have done some business with Min San, và có thể là mình có một số những cái giao dịch với Minh Sang, always keep John in touch. thì luôn luôn là giữ liên lạc với John. It's like you call John, or you're very happy, ma. You close sales. Và bởi vì là chúng ta chốt được sale với Sang rồi mà, thế nên là chúng ta hạnh phúc, chúng ta gọi lại cho John. Just give John a call. Chỉ cần là gọi cho John thôi. Hey John, thank you. I've talked to Min San, and Min San actually I've done some business with him. Và John là thực sự là tôi cũng đã nói chuyện với Minh Sang và chúng tôi cũng đã có một số cái giao dịch với nhau. I really are very happy. Can I buy you lunch or not? Tôi thực sự là rất là hạnh phúc. Liệu tôi có thể là mua cho bạn cái bữa ăn trưa được không? So go buy him lunch and get more referral leads. Và đến ăn trưa cùng với anh ấy, mua cho anh ấy bữa ăn trưa và có được nhiều cái tên hơn. So remember that this is a way for you to ask, a process for you to ask for referral. Vậy thì đây chính là những cái cách cho các bạn để có thể hỏi xin những cái tên. Treat it as a presentation. Và kêu nó như là một cái coi nó như là một cái bài thuyết trình. Yeah, if you follow the steps, you should get some good names. Và nếu mà các bạn follow những cái bước của chúng tôi thì các bạn sẽ có được những cái tên tốt. Hopefully some sure close leads. Hy vọng rằng là có thể có một số những cái tên chắc chắn chốt. Alright, remember when the customers are happy, Hãy nhớ rằng khi một cái người khách hàng hạnh phúc they will continue to give you referral leads for thì sau sure. đó ấy, thì người ta sẽ chắc chắn là đưa cho chúng ta They will những cái tên giới continue thiệu. to give you referral leads, ladies and gentlemen. Don't waste your service. Và thưa quý vị và các bạn, đừng có phí những cái sự phục vụ của các bạn. Remember, they will give you testimony. Hãy nhớ rằng bên cạnh đó người ta còn đưa cho các bạn những cái chứng thực nữa. They will continue to buy from you. Người ta sẽ tiếp tục là mua từ chúng ta. You can upsell them and cross-sell them if customers are really happy, right? Và chúng ta có thể upsell và chúng ta có thể bán thêm và bán chéo. Remember, make the customers happy. Và bên cạnh đó phải khiến cho cái người khách hàng hạnh phúc. Like I say, referral is very important. Vậy thì tôi nói đó, cái sự giới thiệu cực kỳ là quan trọng. If you are looking at long-term sustainable business. Và nếu mà chúng ta nói về cái sự thành công ở trong dài hạn bền vững. Yes, with this, I hope that the diaries is in front of you. If you reflect on it, you may have some questions to ask, or you can now start thinking of how do I put the script together and share with some of my people. Vậy thì với cái điều đó, hy vọng rằng là các bạn thật sự là nhìn vào trong cái cuốn nhật ký của mình, làm bài tập và xem là chúng ta có thể áp dụng như thế nào và có thể chia sẻ cho người khác như thế nào. Alright, so this is a very, very important process. Do the right thing right, ladies and gentlemen. Và một trong những cái điều quan trọng của cái quy trình đó chính là làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. Share this idea with one of your salespersons, your key leaders or whoever. Chia sẻ cái ý tưởng này đối với một số những cái người chính, một số những cái người leader. This is usually something that normally the sales people wouldn't do. Thì đây là một số những cái thứ mà bình thường cái người bán hàng người ta không hay làm đâu. So that's the reason why if they have a process, they will get good names. Thì đấy là lý do tại sao nếu mà người ta đi theo quy trình, người ta sẽ có những cái tên thật là tốt. And if you can't get them, you are not confident, bring them to this program. Và nếu mà các bạn không tự tin thì đem họ vô đây. Yeah, it's just 21 days for them to learn something here. Nó chỉ là 21 ngày và nó sẽ giúp cho họ học được một số thứ ở đây. Alright, with this, I hope that you have enjoyed today's sessions. Và với cái điều đó tôi hy vọng rằng là bạn tận hưởng cái bài học ngày hôm nay. And I wanted to bring back Min San, Min San? Xin nhường lời lại cho anh Minh Sang. Yes, Min San.